Đây, hôm nay lại được một em nữa nha. Hôm trước được một con bên này này. Đấy, bây giờ hôm nay lại được một em ở đây nữa. Giải ơi, tuyệt vời quá. Con sóc bông, khu vực này toàn sóc bông của bạn nha. Đấy. Thôi thì em về thả chuồng với các bạn nha. Đây các bạn. Thành quả của cái sáng mình đi đặt bẫy, mình đặt hai cái nha. Không chừng đây có con nữa. Sao kìa, hy vọng là nó sẽ xuống bên dưới. Mình đặt ở dưới này, mình xuống xem sao. Để đây nhá. Đấy, không sập quá nha. Cái này hôm trước cũng không sập, tại bẫy mới vậy. Bẫy mới nó sợ vậy. Để thôi để đây, mình thăm. Để mình sẽ rời cái bẫy lên đây các bạn nha. Đó. Tận dụng được cái to này, mình giơ bẫy lên đây, hy vọng đừng có ai đi ở chỗ này nha. Để mình một hồi mình đã đặt bẫy xong ở đây nha các bạn nha, để hy vọng nó sẽ ở trên này xuống. Đấy, lúc sau mình chỗ ở đây mình thấy ở đây xuống, hy vọng nó sẽ đi chỗ này. Thôi về thôi, để em này về thả lồng thôi. Đấy mọi người, mình đã đưa em sóc mình về nhà các bạn này. Con này mình sẽ chưa thả vội, mình để sáng mai mình sẽ thả bạn nha. Đấy. Đấy, mình sẽ đã chuẩn bị sẵn đây để xin được quả đu đủ, mình sẽ coi cho quả ăn, coi thêm quả đu đủ bạn nha. Đấy. Đấy, con này mình sẽ để đây nhé. Đấy. Mình sẽ để đây, có mấy con cũ nó hay đi qua đây thì nó cho làm quen bạn này, bạn mà cũ đấy nhá. Con bình thường mà con mới được là nó sẽ rất là nhát các bạn nhé. Đấy, mình đã bỏ săn vậy là đu đủ đằng này, mình sẽ bỏ thêm một mảnh đu đủ đây nữa để cho cái con kia nó ăn. Đấy, một con kia con nào đến đây ăn. Đấy, làm cho các bạn nghe cho quen, nghe mùi bạn nhá, bạn cũ nha, là bạn mới nha. Đấy, kiểm tra xem cái con hôm qua mình mới được ấy. Đấy, nó phải chui vào đây các bạn nhé. Vào trong ổ này. Còn mấy con ở đây nghi là nó đẻ con này. Đấy. Nó có lôi các rơm rạ nó đưa vào đây cả. Đấy. Con mình mới được này là cũng là con đực này. Đấy. Con đực và một con kia nữa. Hình như con trên kia vậy đấy. Con trên kia cũng là con đực, như vậy là có hai con đực và ba con cái nhá. Như vậy là ok rồi, hôm sau đi bậy thêm để mình mới được con nào thì mình về thả luôn. Đấy, một con ăn đấy, đấy. Nó chạy đấy. Con mới đây, lóm ăn nha, không đói bụng nha, mai mới thả hay.